Nhìn những đàn ngan của mình chết hết rồi, tiếc quá. Nhưng mà lỗi là do mình không biết cách chăm sóc chúng. Thôi bây giờ mình cũng dọn dẹp sạch sẽ khu vườn này đã, rồi sau đó mình sẽ cải tạo sau. Tiếc quá, hình như bệnh này không thể chữa khỏi được hay sao. Cả con này nữa. Và con này cũng thế, yếu quá rồi. Thì nó thế này thôi mà không hiểu sao mà nó bị bệnh vậy. Vậy là đàn ngan của mình cũng đã chết gần hết đàn rồi. Lại thêm một con ở bên góc kia nữa. Tiếc quá. Đàn ngan đi đâu hết rồi anh? Đàn ngan của mình nó đang bị bệnh cũng chết hết rồi. Đây em này. Duy này, có khi vụ sau chúng ta sẽ không nuôi ngan nữa, bởi vì chúng ta không có nhiều kinh nghiệm để mà chăn nuôi. Em cũng nghĩ như vậy đấy anh ạ. Một đàn ngan mà 30 con, bây giờ còn lại 6 con như thế này, chúng ta nuôi ngan thất bại rồi anh ạ. Em nói đúng đấy. Thế còn chuyện của anh Long thì anh định sẽ như thế nào ạ? Thì hôm trước thì anh cũng đã báo cảnh sát rồi, nên là cứ để đó để họ sẽ điều tra thêm em ạ. Còn việc hôm qua bố em cũng đã nói với vợ chồng mình rằng là mảnh đất ở trong quê của ông ấy đang sinh sống cũng đã bị bán mất rồi, nên là bố em sẽ không còn chỗ nào để ở. Thì em có thể bảo ông ấy sẽ tới nhà mình ở một thời gian có được không? Em cũng đã bảo với bố anh như vậy rồi, nhưng bố rằng là sẽ tới đây làm phiền vợ chồng mình, nhưng bố sẽ không ở đâu anh ạ. Vậy thôi em cứ chăn gà đi nhé. Em đem chỗ ngàn này đem đi chôn nó. Vâng. Mình cũng không hiểu tại sao Mẹ lại có ý định bán ngôi nhà của bố ở quê đi vậy. Cũng chỉ còn mảnh đất đó để bố và mẹ sinh sống thôi. Vậy mà mẹ lại lỡ bán nó đi. Bây giờ bố lại phải rơi vào hoàn cảnh không có nơi ở. Mình cũng cảm thấy thương bố quá. Có lẽ đây cũng là kế hoạch mẹ đã chuẩn bị từ trước mà không nói cho bố biết, nên mẹ mới bảo bố ra đây ở cùng với vợ chồng mình để mẹ ở quê bán đất được tiện lợi và dễ dàng hơn. Bây giờ bố đã rơi vào hoàn cảnh như vậy rồi, có lẽ bố nghĩ rằng đến đây ở với vợ chồng mình sẽ làm phiền tới vợ chồng mình, hay là bố vẫn còn nghĩ tới anh Long nhỉ?
Không hiểu là ông Long đi thu hoạch từ hôm qua thế là đến giờ nó cũng chưa thấy về. Không biết là nó có gặp lạ này trong rừng hay không. Không biết là ông Long nó đi thu hoạch ở đâu. Ngày hôm nay cũng dự định là rời khỏi đây, mà giờ này cũng chưa thấy nó về. Hay là bây giờ mình phải tới nhà Xuân Duyên, mình chào tạm biệt với một câu, thì mình đi tìm cái nơi ở mới. Nhưng mà bây giờ Long nó về đây thì không thấy mình ở đây, mình lại nghĩ gì về mình đây. Bây giờ còn vợ mình nữa, bà cũng thật là nhẫn tâm, bán cái mảnh đất đó của mình đi, đi đâu thì mình cũng không tìm thấy nữa. Trong khi đó thì vợ chồng cũng đã với nhau, rất hiểu nhau rồi, mà sao lần này bà lại bán của mình đi là thế nào? Nếu như mà tìm thấy bà thì dứt khoát là mình sẽ không tha thứ cho bà. Mà hôm mình cũng đã nói chuyện với Vân Duyên rồi, mà bà cũng đã bán mảnh đất đó của mình đi, thì mình cũng chắc chắn rằng Vân Duyên nó sẽ nhìn bà với một ánh khác. Có lẽ là mình cũng tới nhà Vân Duyên để mà nói chuyện rồi chào nó một câu, để mình cũng đi tìm nơi ở mới. Biết đâu có lẽ lại gặp được vợ mình thì sao? Mình đi thế này, Long nó về nó thấy mình, chắc nó cũng biết là mình đi rồi. Mình không biết nên đi đâu bây giờ đây. Xung quanh đây toàn là rừng và núi. Mình cũng chỉ muốn dạy cho ông ấy một bài học thôi, mà kế hoạch của mình lại bị anh Sung phát hiện ra. Không biết anh Sung lắp camera từ khi nào vậy.
cứ nghĩ ngợi ở đây một lát đã. Rồi mình sẽ nghĩ cách để rời khỏi đây. Như hôm qua mình cũng đã nghe anh Sung nói anh ấy cũng đã báo cảnh sát rồi. Mình có trốn đi đâu đi nữa thì cảnh sát cũng sẽ tìm được mình thôi. Mình có nên tới nhà anh Sung để thú nhận những hành vi phạm tội mà mình đã làm không nhỉ? Nếu mình tới đó xin lỗi anh Sung và anh ấy đồng ý tha thứ cho mình, nhưng vẫn còn Duyên và bố cô ấy nữa, chắc chắn hai người họ cũng sẽ không để yên cho mình đâu. Thôi mình cứ tới đó để xin lỗi và thú nhận tất cả mọi người về hành vi mà mình đã làm. Cho dù mình bị cảnh sát họ bắt đi tạm giam, nhưng mình cũng sẽ chấp nhận vậy. Mình là một người đàn ông, mình dám làm dám chịu. Cũng chỉ một chút nông nổi của mình mà mình đã làm như vậy với mọi người. Mình phải tới đó để xin lỗi tất cả mọi người mới được. Duyên rồi Sung cũng có ở nhà đây rồi. Con đang chuẩn bị đi học rồi. Vâng ạ. Thế bố giờ ba lô thì đi đâu đây ạ? Ngay tới ở cùng với vợ chồng con rồi. Bố cũng tới đây mà chào con Sung tìm bữa mới. Mong muốn là tình cờ cũng gặp được mẹ con thì tốt. Bác ạ, cháu con cũng đã nói với bác vừa qua rồi. Hiện tại bây giờ bác vẫn chưa có được chỗ ở với ổn định, thì bác cứ ở đây với cả vợ chồng cháu. Thì dù sao thì ở trong trang trại này thì cháu cũng đang cần có một người để mà trông nhà cửa giúp cháu, vợ chồng cháu đi làm yên tâm hơn ạ. Anh Sung nói đúng đấy bố ạ. Bố cứ tới đây ở cùng với vợ chồng con đi. Bố không phải đi đâu nữa cả. Bây giờ con cũng là con của bố. Vợ chồng con thì cũng có nhà để ở. Con không muốn bố phải đi lang thang tìm nơi ở như vậy đâu ạ. Thôi nhưng mà bố cũng cảm ơn các con đã cho bố ở đây một thời gian rồi. Thôi bác ạ, dù sao bây giờ cháu và Duyên đây thì cũng đã là vợ chồng của nhau rồi. Thôi thì chuyện quá khứ thì cháu cũng không muốn nhắc tới nữa. Thôi bác cứ để cho cháu lại gọi bác bằng bố nữa, có được không ạ? Cho nói như vậy thì cũng làm bác xúc động quá. Mà thôi, được tất cả những việc trước kia hoặc là những lời nói của bác thì có xúc phạm gì với cháu thì nó cũng bỏ qua cho bác. Bố đừng nói như vậy. Những chuyện trước đây anh Sung cũng không bận tâm tới đâu ạ. Đó cũng là do chúng ta hiểu lầm nhau thôi. Anh Sung cũng đã nói với con rất nhiều lần là muốn gọi bố là bố. Nhưng anh ấy cũng chỉ sợ rằng nếu nói như vậy bố sẽ từ chối, nên anh ấy mới không nói thôi ạ. Thôi được, không có gì cả. Mà thôi, bây giờ thì bố cũng không ở đây được. Bố vẫn phải đi để mà tìm nơi ở mới rồi cũng là tìm mẹ con nữa mà.
Con đã nói như Thôi vậy em ạ. rồi, bố vẫn muốn tìm nơi ở mới hay sao ạ? Thôi em, bố ạ, bố cứ ở đây với cả vợ chồng con. Bố đừng có suy nghĩ gì về cái chuyện trước kia cả. Còn việc mà đi tìm mẹ thì sau này thì vợ chồng con sẽ là người sẽ đi tìm. Bố không phải lo lắng gì đâu. Thôi được, cứ để cho bố đi. Thôi Sung ạ. Trước kia thì tôi cũng nghĩ không tốt về cậu. Nhưng mà thực tế cuộc sống đến bây giờ thì tôi mới nhận ra là cậu cũng là một con người không như tôi suy nghĩ. Cậu là một con người rất là tốt. Vâng bố ạ. Thật ra thì trước kia con cũng là một người không tốt một chút nào cả. Nhưng mà qua nhiều biến cố xảy ra thì con mới nhận ra rằng là mình phải thay đổi. Nên là bây giờ con mới biết được bác ạ. Đúng vậy đấy bố ạ. Bởi vì trong cuộc sống của chúng ta cũng không thể tránh khỏi được những sai lầm đâu ạ. Nên chúng ta cũng hãy thay đổi theo hướng tích cực và bỏ qua những gì đã xảy ra trong quá khứ. Chúng ta sẽ cố gắng để hướng tới tương lai và xây dựng một cuộc sống tốt đẹp hơn ạ. Theo như bố cũng nghĩ là như vậy. Nhưng mà trong cuộc sống thì các con có lỗi, nhưng mà bố cũng phần lỗi của bố là cũng nhiều hơn. Thì tất cả bố cũng mong các con sẽ bỏ qua cho bố. Vợ chồng con sẽ không bao giờ để ý đến những chuyện này đâu ạ. Đó cũng chỉ là hiểu lầm giữa chúng ta thôi. Nên bố đừng nghĩ tới chuyện đó nữa ạ. Bố không phải suy nghĩ quá nhiều đâu ạ. Bây giờ cứ ở đây với vợ chồng chúng con là được rồi ạ. Vậy cũng được, nhưng mà bố bây giờ bố cũng không yên tâm là bây giờ không biết là mẹ con ở đâu, mà cũng đã xảy ra chuyện gì nữa thì bố cũng không yên tâm được đâu. Bố không phải lo lắng quá nhiều đâu ạ. Thôi hôm nay bố cứ ở đây với vợ chồng chúng con. Còn chuyện của mẹ thì con và bố sẽ ngày mai có khi là chúng ta sẽ tìm đến cơ quan cảnh sát để nhờ họ giúp đỡ chúng ta nữa ạ. Cũng được. Vậy là bây giờ bố cũng đã đồng ý ở đây cùng với vợ chồng con rồi. Bố đem ba lô đây, con mang vào trong nhà con cất và sắp xếp chỗ ở cho bố ạ. Anh Sung này, lát nữa anh và bố cứ ở nhà đi. Em sẽ ra chợ mua chút đồ ăn về rồi chúng ta nấu ăn cơm cùng với nhau ạ. Hôm qua thì anh cũng nói với em rằng chúng ta nên sửa sang lại ngôi nhà của mình đang ở. Cũng may quá có bố cũng chuẩn tới đây ở với vợ chồng mình. Thì anh sẽ bàn chuyện này với bố biết. Vâng, thế hai người cứ bàn nhau đi. Con cất đồ cho bố xong rồi con sẽ đi chợ ạ. Bố này, thật ra thì hôm trước thì con cũng bảo với Duyên là muốn sửa sang lại cái ngôi nhà này. Nên là con cũng đang muốn dự tính là muốn làm cái lại nền ngôi nhà này. Ý của bố như nào ạ? Được rồi, nếu như mà con có ý đồ để mà sửa sang lại ngôi nhà này thì cũng may là bố về với ở với các con thì bố cũng sẽ làm cùng với các con. Vâng, chứ thật ra thì ngôi nhà ở ngoài thị trấn ấy thì con cũng đang cho thuê. Sau này con sẽ không cho họ thuê nữa thì con sẽ đón bố và Duyên về đó ở. Bố biết thế, nhưng trước mắt là con cứ phải sửa ngôi nhà này đã. Vâng ạ. Bố với anh Sung ở nhà nhé, con đi chợ đây ạ. Được. Lúc mà Duyên biết đi xe máy thì có vẻ cô ấy rất thích đi xe máy đấy bố ạ. Đúng rồi đấy, mới biết đi thì thích lắm. Duyên đi được xe như vậy thì đi ra đến chợ thì cũng gần mà nó cũng nhanh, cũng tiết kiệm được nhiều thời gian đấy bố ạ. Hay là bố học lái xe đi để con dạy. Thôi được rồi, cứ biết thế đã. Không làm rỗi rãi thì dạy bố cũng được. Vâng, bởi vì có xe máy thì mình đi lại cũng tiện lợi hơn ạ. Thôi bố cứ ở đây để con vào trong nhà lấy bộ bàn ghế ra đây ngồi, bố con mình bàn nhau về việc sửa sang lại ngôi nhà của bố nhé. Vậy mà trong lòng mình lúc nào cũng nghĩ suy không tốt về Sung, nhưng thực tế đến giờ Sung lại cũng không như mình nghĩ. Ngồi đây cho nó mát. Được không?
Bố uống nước đi ạ. Ừ. Bố này, hôm qua lúc Long ở đây ấy, thì Long trở về nhà thì có nói chuyện gì cho bố biết không ạ? Năm hôm qua thì đi suốt từ hôm qua tới giờ cũng đã thấy Long về đâu. Vậy ạ? Vậy thì cháu biết rồi ạ. Thật ra ấy, thì vợ chồng con cũng đã biết là ai đã lấy tiền và để vào trong ba lô của bố rồi ạ. Thế ai con? Là Long đấy ạ. Sao con lại biết? Hôm qua lúc Long tới đây ấy, thì con cũng tình cờ nói dối cậu ấy là con có lắp camera ở trong nhà và để theo dõi. Con thấy vẻ mặt Long cũng rất là hốt. Lúc đó thì con cũng nói là sẽ mang dữ liệu đến cơ quan cảnh sát để họ điều tra thêm. Thì lúc đấy Long bỏ về nhà luôn ạ. Vậy à? Long đến bây giờ nó vẫn chưa về thì có khả năng là nó nghĩ con tới trình báo với cảnh sát nên nó bỏ trốn mất rồi. Kể cả cậu ấy có bỏ trốn đi thế nào đi nữa thì cảnh sát họ vẫn tìm ra được thôi bố ạ, nên là bố cứ yên tâm đi. Ừ. Long ấy thì cậu ấy cũng mới từ trại tạm giam trở về đây, thì bây giờ thì cậu ấy vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát của cảnh sát. Nhưng lần này cậu ấy lại gây chuyện ở tại nhà con thì chắc chắn lần này con sẽ không bỏ qua cho cậu ấy đâu ạ. Thế còn ý kiến của bố thế nào? Nó làm sai thì nó phải chịu thôi, còn bố cũng không có ý kiến gì. Vâng ạ. Ngày hôm trước thì bố cũng về quê đột xuất ấy, thì ngay ngày hôm sau thì vợ chồng con cũng phát hiện ra là nhà mình cũng đã mất tiền, nên là con cũng nghi ngờ ngay là bố lấy tiền của vợ chồng con, nên là vợ chồng con cũng xảy ra cãi vã với nhau, nên hôm nay con mới nói cho bố biết ạ. Chuyện đó thì cũng đúng thôi con ạ. Trong lúc đó thì cũng là trùng hợp một sự ngẫu nhiên, bố cũng về quê mà trong đó thì có gia đình nhà con cũng mất tiền, nên là bố cũng không trách móc gì việc này đâu. Vâng, nếu mà bố thông cảm được cho con như vậy thì con cũng cảm ơn ạ. Thôi, mọi việc thì bây giờ nó cũng đã rõ ràng sáng tỏ rồi. Thế nhưng đến giờ thì cũng không biết là Long nó đang ở đâu. Bây giờ thì Long ở đâu thì cũng không quan trọng nữa bố ạ. Thì chuyện này thì con cũng đã báo lên cảnh sát rồi ạ. Chắc chắn thì họ sẽ sớm muộn gì thì cũng tìm được ra Long thôi ạ. Ừ. Thôi, mọi việc thì bây giờ nó cũng ổn hết cả rồi. Nhưng mà hôm đó thì bố giải thích thế nào thì Duyên nó cũng không hiểu bố, nó cũng nghe bố, thì bố cũng mong rằng là các con cũng đừng hiểu lầm bố. Bố nói như vậy thì cũng đúng ạ. Bởi vì hôm đó thì Duyên cô ấy cũng chính mắt là nhìn thấy tiền đang ở trong túi bố mà, thì chắc chắn là cô ấy không tin bố là đúng rồi ạ. Nhưng mà thôi, mọi chuyện thì cũng đã ổn thỏa rồi thì chúng ta không nhắc đến làm gì nữa bố ạ. Thôi, việc này thì chúng ta cũng cứ yên tâm để mà chờ tin của cảnh sát họ xử lý. Vâng ạ. Mà dự định của con là đến nào con sửa lại ngôi nhà này đâu? Thì bây giờ thì con cứ chờ Duyên đi mua thức ăn về, rồi sau đó thì con sẽ lấy xe máy ra cửa hàng, rồi con sẽ đặt nguyên vật liệu. Có khi là ngày mai là bố con mình sẽ bắt tay vào để làm việc ạ. Thế cũng được. Mà hôm trước bố tới đây thì bố thấy con bắt một đàn ngan thì bố cũng đi ra để chăm cho nó ăn đấy, thì bây giờ nó lớn chưa? Bố nói như vậy thì thật ra thì cũng mấy hôm nay ấy, thì đàn ngan của con thì nó bị bệnh hay sao ấy, hay là vợ chồng con cũng không biết cách chăm sóc, thì là đàn ngan của con nó cũng chết gần hết rồi ạ. Như vậy á? Đâu, để bố ra xem nào. Vâng ạ. Ôi chú, tháng nay con không kiểm tra ngan à? Sáng nay con có kiểm tra bố ạ. Đây, chết hết cả đây rồi không? Lúc sáng thì con cũng vào trong vườn chăm sóc đàn ngan này cùng với cả vợ con, và cũng có một vài con nó cũng bị chết và con cũng mang đi chôn rồi. Không hiểu sao bây giờ nó lại trên mấy con này nữa. Ngan của con này là bệnh rồi. Mà ngan nó bị như thế này rồi thì con đã tới
Bác sĩ thú y mà bác ấy cho cách điều trị và uống thuốc chưa? Thì hôm trước thì con cũng đã đến rồi ạ, thì con cũng đã mua thuốc về tiêm cho chúng rồi. Nhưng mà ngày hôm sau thì cũng lại bị chết một vài con. Thì đến chiều ngày hôm qua thì con cũng mang cả một con ngan của con đến bác sĩ thú y, thì họ cũng cho thuốc. Thì tối qua về thì con cũng cho uống thuốc luôn, nhưng mà đến sáng nay lại bị chết nhiều hơn bố ạ. Đây là ngan của con này là bây giờ nó thời tiết nó thay đổi, nó dễ bị bại liệt nên là nó không giữ ấm được thì nó chết hết rồi. Vậy ạ. Con lại không nghĩ rằng là nuôi ngan nó lại khó như vậy. Con cứ tưởng là nó dễ chăn như kiểu chân gà đấy. Thì con cũng mua giống về để con phát triển trang trại thôi ạ. Nuôi cái này gì thì con cũng phải tìm hiểu. Nhưng bây giờ con không tìm hiểu kỹ thì nuôi cái này con mất hết vốn. Mà cái đàn ngan này thì con mua hết bao tiền giống? Con mua hết 600.000 bố ạ. Này thì mất hết rồi. Còn mấy con này thì không chắc đã sống được. Vâng ạ. Thế bây giờ còn có mấy con kia thì bố nhìn chỉ có khoảng 2 con hay 3 con thì nó còn khỏe đâu. Còn những con mà nó nằm trên bờ kia ủ rũ kia thì nó yếu lắm. Không chắc nó đã sống rồi. Vâng bố ạ. Thôi bây giờ thì con cũng chỉ biết rằng là mình mua giống về mình nuôi, nhưng mà do mình không biết cách chăm sóc thì cũng là do thiệt hại kinh tế của mình. Lần sau thì con sẽ rút kinh nghiệm và con sẽ tìm hiểu sâu thêm để con chăm sóc tốt hơn ạ. Đúng đấy. Nếu mà muốn nuôi cái gì thì phải tìm hiểu cho nó kỹ. Vâng ạ. Bố vừa vào trong nhà nghỉ ngơi đi. Bây giờ để con đem mấy con ngan này đem ra vườn để chôn nó. Được, con cứ vào trước đi. Bố ngồi đây tí. Vâng. Bây giờ muốn nuôi cái gì thì mình cũng phải tìm hiểu, phải nghiên cứu trước. Chứ cứ làm như thế này thì thiệt hại kinh tế của mình. Thôi, bây giờ Trung thì nó cũng đã rất là tốt, cũng tử tế rồi. Mà mình cũng phải có cái suy nghĩ thay đổi tích cực để mà suy nghĩ về các con là sống tốt đối với các con. Nhưng mình cũng không thể sống theo cái cảnh tiêu cực như người trước nữa. Anh đang đi đâu vậy? Tôi cũng đang trên đường tới nhà cô đây Duyên. Anh tới nhà tôi có việc gì? Tôi đến nhà cô để thú nhận những việc là sai trái mà tôi đã làm. Anh làm gì sai mà lại phải tới đó để thú nhận vậy? Tôi chính là người đã lấy số tiền của nhà cô để vào ba lô của bố cô đấy. Tại sao anh lại làm như vậy? Mà anh làm như thế có mục đích gì? Chuyện này nếu tôi nói ra thì cũng rất là dài. Cũng là do sự ích kỷ và thiếu suy nghĩ của tôi nên tôi mới làm như vậy thôi Duyên ạ. Anh có biết anh làm như vậy khiến cho gia đình tôi cũng đảo lộn hết lên không? Tôi và anh Sung cũng đã phải cãi lộn và to tiếng với nhau chỉ vì việc làm của anh thôi đấy. Anh có thể nói cho tôi biết lý do tại sao lúc nào anh cũng tới tìm bố và gia đình tôi để gây chuyện không? Cũng chỉ vì bố không nhận tôi là con nữa nên tôi ganh tị với cô. Cô lúc nào cũng được bố yêu thương và quan tâm, còn tôi thì lại khác.
Những lời nói như vậy mà anh cũng nói ra được hay sao? Những lần trước anh mắc lỗi với bố, chẳng phải bố đã bỏ qua và tha thứ hết cho anh rồi. Anh không trân trọng những điều đó hay sao? Thật ra tôi cũng không muốn bố chuyển tới nhà cô để sinh sống, nên tôi mới tìm mọi cách để chuyên chế gia đình cô, nên tôi mới làm chuyện đó Duyên ạ. Anh đừng có lấy lý do và những cái suy nghĩ ích kỷ của anh mà nói như vậy nhá. Tôi nghĩ rằng bố cũng chỉ là người thân duy nhất của anh, mà anh cũng đối xử với bố như vậy. Anh nghĩ xem anh còn là con người nữa không? Chính vì sự thiếu hiểu biết của tôi nên tôi mới làm những việc sai trái như vậy. Tôi mong cô và tất cả mọi người hãy tha thứ và bỏ qua cho tôi được không? Chuyện này thì tôi không thể bỏ qua cho anh được đâu. Anh làm nhiều việc như vậy rồi, bây giờ cũng phải phụ thuộc vào bố và anh Sung thôi. Một mình tôi cũng không thể quyết định được, và ngay cả bản thân tôi cũng không muốn tha thứ cho anh nữa. Anh đã gây ra quá nhiều sai lầm rồi. Tôi cứ nghĩ rằng trong thời gian anh ở trại tạm giam, anh cũng phải suy nghĩ về điều đó chứ. Đến lúc anh được trở về, tôi nghĩ rằng anh không hề thay đổi và vẫn tiếp tục tái phạm như vậy, thì làm sao tôi và bố và mọi người có thể tin anh được đây? Duyên à, tôi biết tôi sai rồi. Tôi cũng mong là mọi người hãy tha thứ và bỏ qua cho tôi. Cho cô thì tôi phải làm thế nào đấy? Tôi cũng biết rằng trong cuộc sống của chúng ta, ai cũng có thể mắc những sai lầm. Nhưng chúng ta biết nhận sai và thay đổi nó, thì đó mới là con người thay đổi thật sự anh Long ạ. Nhưng còn riêng cá nhân anh, tôi thấy rằng anh đã mắc quá nhiều sai lầm và đã nhận được quá nhiều sự tha thứ từ mọi người rồi. Nhưng anh vẫn không hề thay đổi. Tôi nghĩ rằng cũng không thể tin anh được nữa. Tôi hứa với cô lần này tôi sẽ thay đổi và tôi sẽ không bao giờ làm những hành vi như vậy nữa đâu. Anh Long này, tôi nghĩ rằng anh hứa cũng đã quá nhiều lần rồi, nên lời hứa của anh đối với tôi cũng chẳng còn giá trị gì nữa cả. Cô nói như vậy cũng đúng. Ngay cả khi bản thân tôi cũng không thể tha thứ được cho mình, thì làm sao mọi người có thể tha thứ được? Anh nói như vậy đúng rồi đấy. Nhưng anh Long này, việc tôi khuyên anh duy nhất lần này, tôi nghĩ rằng anh hãy tới cơ quan cảnh sát và tự thú đi. Như vậy thì có khi anh sẽ nhận được sự khoan hồng từ pháp luật. Biết đâu họ sẽ giảm án cho anh đấy. Chính vì như vậy nên tôi mới tới nhà cô để xin lỗi tất cả mọi người. Rồi tôi cũng sẽ đi đầu thú để cho cảnh sát giảm nhẹ tội hơn cho tôi. Đó là việc của anh. Tôi cũng chỉ biết khuyên anh như thế thôi. Còn bây giờ anh đi đâu thì đi. Còn mọi chuyện thì tôi và bố và cả anh Sung cũng đã biết hết rồi. Anh cũng không thể tránh khỏi được tội của anh đâu. Ngay cả khi lúc chúng tôi vẫn chưa biết ai là người đã làm việc đó, thì anh Sung cũng vẫn giúp đỡ anh rất nhiệt tình mà. Anh ấy còn đưa anh đi thu hoạch, rồi còn thu mua củ bạc hà núi cho anh nữa. Chẳng lẽ anh không biết điều đó hay sao? Điều này tôi cũng biết, nhưng tôi cũng đã chót làm những việc làm như vậy với bố rồi, nên bây giờ tôi phải chịu trách nhiệm và gánh hậu quả thôi Duyên ạ. Bây giờ anh nói như vậy với tôi, nó cũng không có ý nghĩa gì đâu. Nó quan trọng là những việc làm và sự thay đổi của anh thôi. Chứ anh cứ nói miệng như vậy, tôi không tin được đâu. Vậy thôi, cô bận gì thì cô cứ đi làm đi. Tôi cũng cảm ơn cô đã đứng đây và tâm sự với tôi. Bây giờ tôi phải tới nhà cô để gả anh Sung, và tôi cũng sẽ về nhà để gả bố đây. Anh làm gì đó là việc của anh. Thôi, tôi cũng đi có việc của tôi đây. Tôi chào cô. Cô ấy không tha thứ cho mình là cũng đúng thôi. Ngay cả bản thân mình cũng không thể tha thứ cho mình được. Suốt từ đêm hôm qua mình cũng không về nhà. Không biết bố ở nhà có lo lắng cho mình không nhỉ?
Trung về rồi. Vâng, bố đang quét sân à? Có cái gì đây? À con thấy riêng bên rừng bên kia nhà mình ấy thì nó cũng có nhiều cây bồ bồ mọc ở đây này. Mình uống thì rất là tốt cho gan ạ. Cái cây này ở bên rừng bên đó có nhiều không con? Con thấy mọc cũng nhiều đây bố ạ. Vậy thì hôm nào chúng ta đi lấy một buổi đi để mà về lấy lá để mà nấu nước uống. Vâng. Mà cái cây này là cây cổ trước à? Đúng rồi bố ạ. Bố cũng biết cây này sao? Bố cũng biết mà. Cây này thì nó uống vào nó cũng rất là tốt, nó hỗ trợ cho mát gan và nó cũng cải thiện được xương khớp con. Vâng, thế bố cầm lấy đi, để con đi quét sân cho. Thôi được để bố quét nốt, con đi quét đi. Vâng. Đây Trung này, quét xong sân thì bố cũng quay lại nhà nông tí để mà bố lấy cái mũ. Bố để quên mũ ở bên đó sát. Vâng ạ. Thôi bố ơi. Bố phải đến nhà Long thì để lấy mũ thì bố cứ đi đi để con quét sân cho. Thế làm cho bố nhé. Vâng. Để bố đi. Từ khi mọi chuyện được rõ ràng và bố cũng chấp nhận mình làm con, mình thấy ông ấy cũng trở nên vui vẻ hơn. Cả Duyên cũng vậy, cô ấy cũng phấn khởi hơn nhiều. Hình như là Long đã bỏ đi thật rồi. Thôi mình quên cái mũ, mình quay lại mình lấy đấy. Tất cả những việc làm của Long gây ra cho mình là chứng tỏ rằng là Long không thay đổi một chút nào, dẫn chứng nào thật đấy. Lần này mình cũng sẽ không thể tha thứ cho nó rồi, mình cũng phải yên cho nó. Bác à? Long đi rồi. Tôi cũng đã tìm cậu đây. Bác tìm cháu có chuyện gì à? Tôi đã làm gì cậu mà cậu hại tôi? Bác à? Bác buồn tay đi, bác cứ bình tĩnh nghe cháu nói đây ạ. Cậu biết không? Tôi cũng đã giúp đỡ cậu rất nhiều. Nhưng mà tại sao cậu lại vẫn có cái dã tâm để mà cậu hại tôi? Trong khi tôi đang làm đường ở dưới nhà Duyên, cậu dám vào nhà Sung để mà cậu lấy tiền của Sung, cậu nhét vào trong ba lô của tôi để mà cậu hại tôi là thế nào? Bác ạ, cháu biết là cháu sai rồi. Nhưng hành vi và việc làm của cháu mong làm bác hãy tha thứ cho cháu ạ. Cứ mỗi một lần cậu làm sai đối với tôi và mọi người, cậu lại cứ mở miệng ra để cậu xin lỗi à? Lần này là tôi dứt khoát tôi không tha thứ cho cậu đâu. Bác ạ, cháu cũng có nỗi khổ riêng của cháu. Mong bác hãy suy nghĩ lại ạ. Đến bây giờ mà cậu vẫn còn muốn tôi nghĩ lại về cậu và tha thứ cho cậu à? Thực ra lúc bác không muốn nhận cháu làm con nữa
nên cháu cũng lên lòng ganh tị với Duyên, nên cháu mới làm những hành vi để chia rẽ gia đình Duyên với bác thôi ạ. Cháu cũng không có ý đồ khác đâu. Cậu đã có bao nhiêu lần có những hành vi sai trái đối với tôi, cậu còn nhớ không? Cháu vẫn còn nhớ nên cháu mới quay lại đây để xin lời tha thứ từ bác và mọi người ạ. Cháu hứa cháu sẽ không bao giờ làm phiền và gây chuyện tới bác và gia đình Duyên nữa ạ. Thôi cậu ạ, cậu đừng có hứa nữa. Tôi cũng chán về cái lời hứa suông của cậu rồi. Tốt nhất ấy, lần này là tôi không tha cho cậu đâu, mà chúng ta sẽ gặp nhau ở đồn cảnh sát. Bác ơi, cháu mong bác đừng làm như vậy với cháu ạ. Không có cái chuyện tha thứ cho cậu đâu. Nếu tôi tha thứ cho cậu thì cậu lại được lần này, lần sau cậu lại vẫn gây hại đối với tôi, là tôi không bao giờ tha thứ cho cậu. Bác ơi, mọi chuyện rồi cũng sẽ có cách giải quyết thôi mà. Chúng ta không nên nói chuyện và cãi nhau ở đây nữa. Bác hãy về nhà cháu rồi chúng ta sẽ ngồi để nói chuyện với nhau ạ. Thôi không được, tôi không bao giờ tôi về ngôi nhà đó đâu. Thôi, tốt nhất là tôi không có nhiều thời gian để đứng đây nói chuyện đôi co với cậu đâu. Tốt nhất là chúng ta sẽ gặp nhau ở đồn cảnh sát. Bác ơi, cháu mong là bác hãy tha thứ cho cháu một lần này nữa thôi ạ. Cậu không nên nói được như thế, không bao giờ tôi tha thứ cho này là cậu đâu. Sao lần này bác ấy lại không tha thứ được cho mình? Rõ ràng bác ấy vẫn đang ở nhà mình, nhưng bác ấy lại đi đâu thế kia? Mình cũng đi cả đêm hôm qua rồi, mình cũng rất là mệt mỏi. Mình sẽ về nhà nghỉ ngơi rồi mình sẽ đến nhà anh Sung sau.